tình cảnh hiện tại của Đàm Tùng Vận được hé lộ, nỗi đau mất mẹ trong vụ tai nạn giao thông vẫn còn đeo bám và tình trạng độc thân hiện tại của cô khiến người xem xót xa. Gần đây, với sự nổi tiếng của bộ phim truyền hình mới Me Mountain and Sea, Núi Tôi và Biển Cả, nữ diễn viên 36 tuổi Đàm Tùng Vận đã trở lại trước công chúng. Trong phim, cô vào vai một người phụ nữ kiên cường vươn lên từ hoàn cảnh khó khăn, hoàn toàn rũ bỏ hình ảnh ngọt ngào, nữ tính trước đây và thể hiện một vẻ đẹp khác biệt. Tuy nhiên, bất chấp diễn xuất rạng rỡ trên màn ảnh, cô vẫn mang trong mình nỗi đau mất mẹ trong vụ tai nạn giao thông, vẫn độc thân cho đến ngày nay. Điều này đã chạm đến trái tim của vô số cư dân mạng. Những người không biết rõ về Đàm Tùng Vận có thể không biết rằng cô đã trải qua một cú sốc lớn trong cuộc đời. Vào đêm giao thừa năm 2018, khi sự nghiệp của Đàm Tùng Vận đang bắt đầu khởi sắc và cô đang bận rộn quay phim, mẹ cô, bà Hoang, đã gặp tai nạn giao thông nghiêm trọng ở Lựu Châu, Tứ Xuyên. Tài xế Ma Minh Hùng đã lái xe trong tình trạng say xỉn, tông vào 3 người đi bộ, trong đó có bà Hoang, rồi bỏ trốn khỏi hiện trường. Ông Hoang bị chấn thương đầu nghiêm trọng, đã không qua khỏi sau hơn 20 ngày điều trị tích cực và qua đời vào ngày 23 tháng 1 năm 2019. Đối với Đàm Tùng Vận, tai nạn này không chỉ phá vỡ cuộc sống hạnh phúc trước đây của cô mà còn để lại một vết sẹo không thể xóa nhòa trong tim. Tài xế Ma Minh Hùng đã uống 7 lon bia tại một quán karaoke và một quán ăn khuya vào đêm đó, gây ra tai nạn khi lái xe trong tình trạng say xỉn. Tệ hơn nữa, thay vì dừng lại giúp đỡ, hắn ta lại chọn cách trốn tránh trách nhiệm, chỉ tự thú 2 ngày sau đó cùng với gia đình. Thái độ của người thân của Ma càng khiến người ta phẫn nộ. Mẹ của Ma Minh Hùng lạnh lùng nói, các người chỉ mất mẹ, còn con trai tôi sẽ phải đón năm mới trong tù. Vụ kiện kéo dài suốt 1 năm 8 tháng, cuối cùng, Ma Minh Hùng bị kết án 6 năm tù vì tội ngộ sát do lái xe và phải bồi thường cho gia đình Đàm Tùng Vận 920.000 nhân dân tệ. Điều thực sự cảm động là Đàm Tùng Vận đã không nhận tiền bồi thường, thay vào đó, cô chọn cách quyên góp toàn bộ, chỉ mong chờ một phán quyết công bằng và không bao giờ lợi dụng vụ việc để PR. Đối với Đàm Tùng Vận, mẹ cô luôn là chỗ dựa vững chắc nhất. Sinh ra trong một gia đình lao động bình thường ở Lư Châu, cô bắt đầu sự nghiệp diễn xuất ở tuổi 15. Trong những năm đầu khó khăn, cô đã kiên trì nhờ sự ủng hộ và động viên thầm lặng của mẹ. Từ việc đóng những vai nhỏ đến trở thành một vũ công, mỗi bước đi đều đầy gian truân và sự động viên, đồng hành của mẹ chính là động lực thúc đẩy thành công của cô. Tuy nhiên, sau khi mẹ qua đời, Đàm Tùng Vận gần như hoàn toàn ngừng công việc, chìm trong nỗi đau buồn sâu sắc. Trong một chương trình truyền hình, cô xúc động bày tỏ rằng cô nhớ mẹ mỗi ngày và thậm chí mong được tái sinh làm con gái của mẹ ở kiếp sau để chăm sóc mẹ. Để diễn tả nỗi nhớ nhung vô bờ bến này, cô cũng đã sáng tác bài hát Còn Ở Đây để bày tỏ ký ức sâu sắc về mẹ mình. Mối liên kết sâu đậm giữa mẹ và con gái vẫn khiến người ta đau lòng. Điều đau lòng hơn nữa là vào năm 2025, người lái xe gây ra tai nạn, Ma Minh Hùng sẽ được trả tự do sớm. Thậm chí có người còn thấy hắn tổ chức tiệc sinh nhật, một sự tương phản rõ rệt với những năm tháng đau khổ mà Đàm Tùng Vận đã phải chịu đựng, khiến những khó khăn của cô càng thêm xót xa. Giờ đây, ở tuổi 36, Đàm Tùng Vận đã đạt đến đỉnh cao mới trong sự nghiệp. Vai diễn chính của cô trong bộ phim Núi và Biển Tôi đã đạt tỷ lệ người xem vượt quá 2. Trong phim, cô vào vai Phang Wan Chư, một người phụ nữ lớn lên từ một đứa trẻ bị bỏ rơi trên núi ở Quý Châu trở thành người sáng lập một công ty niêm yết. Để hóa thân vào nhân vật, cô đã cố tình giảm cân xuống còn 82 pound, khoảng 38 kg, nhuộm da không trang điểm, và diễn xuất xuất sắc của cô đã hoàn toàn xóa bỏ hình ảnh cô gái ngọt ngào, hoàn thành một sự chuyển mình ngoạn mục từ một nữ diễn viên dịu dàng thành một nữ chính quyền lực. Trong gần 20 năm kể từ khi ra mắt, cô ấy luôn giữ thái độ khiêm tốn và giản dị, tập trung vào công việc, không bao giờ cư xử như một ngôi sao kiêu kỳ và chưa từng vướng vào bất kỳ scandal nào. Cô ấy đã khẳng định vị thế của mình qua từng tác phẩm. Thậm chí Wallace Chung còn khen ngợi cô, dáng người nhỏ nhắn, nhưng diễn xuất rất tài tình. Mặc dù sự nghiệp đang thăng hoa, đời sống tình cảm của Đàm Tùng Vận vẫn còn trống rỗng. Có tin đồn cô đã bí mật kết hôn với một đạo diễn của tập đoàn Wanda, nhưng công ty quản lý của cô đã ngay lập tức phủ nhận, khẳng định rằng cô vẫn độc thân. Trên thực tế, sự ra đi của mẹ cô đã ảnh hưởng sâu sắc đến quan điểm của cô về các mối quan hệ. Trong một cuộc phỏng vấn, cô thẳng thắn thừa nhận rằng mình luôn nhút nhát và vì vậy chưa bao giờ dám dễ dàng bước vào một mối quan hệ. Đằng sau sự nhút nhát này không chỉ là nỗi bất an khó tả do nỗi đau mất mẹ gây ra, mà còn là trải nghiệm sâu sắc về sự lạnh lùng và thờ ơ trong các mối quan hệ giữa con người. Mặc dù cô đã tìm kiếm sự giúp đỡ từ Hye Ji-ong, khao khát tìm được tình yêu đích thực, nhưng cô chưa bao giờ dễ dàng mở lòng đón nhận tình yêu. Qua nhiều năm, Đàm Tùng Vận đã chữa lành những vết thương lòng bằng công việc, đắm mình vào việc sáng tạo các vai diễn khác nhau, từ Cùng Cùng Trong, Với Em, đến Lý Kiên Kiếm trong Tiến Lên, và giờ là Chính Vạn Chỉ. Cô đã dần chứng minh tài năng của mình, liên tục phá bỏ định kiến về một nữ diễn viên. Trước đây, thời gian trôi qua,
tuổi tác không còn là gánh nặng đối với cô tiếp tục kiên định tiến bước trên con đường diễn xuất. Dù hình ảnh mạnh mẽ trên màn ảnh, sự cô đơn trong đời thực của cô vẫn không thể phủ nhận. Bóng dáng người mẹ đã khuất vẫn còn ám ảnh, và cô vẫn độc thân, gợi lên cảm giác thương cảm. Có người nói rằng Đàm Tùng Vận đã dồn hết sự dịu dàng và mạnh mẽ của mình vào các vai diễn, giấu kín nỗi đau và sự cô đơn sâu bên trong. Giờ đây, ở tuổi 36, sự nghiệp của cô đang ở đỉnh cao, nhưng cô vẫn cô đơn, bước đi trên con đường riêng của mình. Hy vọng thời gian sẽ chữa lành vết thương của cô ấy, và người phụ nữ dịu dàng nhưng mạnh mẽ này sẽ sớm buông bỏ bóng tối của quá khứ, gặp được người có thể đồng hành cùng cô ấy bằng sự ấm áp và chữa lành, và không còn phải gánh chịu tất cả sự dịu dàng và hối tiếc một mình nữa. Mùa xuân năm 2026, Đàm Tùng Vận, 36 tuổi, đứng trên sân khấu gala Tết Nguyên đán của CCTV, nhẹ nhàng cất tiếng hát bài Mẹ trong thời khắc. Dưới ánh đèn sân khấu, đôi mắt cô hơi đỏ hoe, như một hồ nước rung động với vô vàn ký ức. Ai có thể ngờ rằng cô gái với khuôn mặt trẻ trung này lại mang trong mình vết thương suốt 7 năm. Một tai nạn xe hơi bất ngờ vào đêm giao thừa năm 2018 đã cướp đi người quan trọng nhất trong cuộc đời cô một cách tàn nhẫn. Đêm đó, gần một quán ăn khuya ở Lựu Châu, Tứ Xuyên, mẹ cô, bà Hoang, đã bị một tài xế say rượu tên Ma Minh Hông tông phải, rồi hắn ta bỏ trốn khỏi hiện trường. Đàm Tùng Vận vội vã trở về từ phim trường ở Bắc Kinh, ở bên cạnh mẹ trong phòng chăm sóc đặc biệt suốt 23 ngày, mỗi nhịp tim đều khiến cô thắt ruột. Cuối cùng, tất cả những gì cô nghe được chỉ là tiếng kim chỉ thị lạnh lùng, không biểu lộ sự sống từ máy theo dõi, còn đáng sợ hơn nữa là lời nói vô cảm từ gia đình kẻ gây án. Cô chỉ mất mẹ, còn con trai tôi sẽ phải vào tù. Ban đầu bị kết án hơn 10 năm tù, nhưng do hoàn cảnh gia đình của thủ phạm, cuối cùng cô chỉ bị kết án 6 năm. Năm ngoái, khi tin tức về việc Ma Minh Hông được trả tự do sớm và đang tổ chức tiệc chia buồn được lan truyền, Đàm Tùng Vận đang quay những cảnh trong phim Me Mountain and Sea, núi và biển của tôi, miêu tả cái chết của mẹ mình. Bất ngờ, cô ngồi xổm xuống trước màn hình, run rẩy, và những chiếc khăn giấy do nhân viên đưa cho nhanh chóng ướt đẫm nước mắt. Cô không hề đụng đến một xu nào trong số tiền bồi thường, một khoản tiền kiếm được bằng mồ hôi và nước mắt, mà quyên góp toàn bộ cho quỹ cứu trợ tai nạn giao thông. Tôi không cảm thấy thoải mái khi tiêu số tiền này, cô nói nhỏ nhẹ trong một cuộc phỏng vấn, ánh mắt thể hiện quyết tâm không lay chuyển. Trong những năm qua, cô đã dồn hết tâm huyết vào các vai diễn, vai Nguyên Tỷ trong Under the Power, thể hiện sự sống động của cô, vai Lý Kiên Kiếm trong Go Ahead, gây được tiếng vang với trẻ em trong gia đình đơn thân, và trong bộ phim truyền hình được CCTV đề cử năm nay, cô đã hóa thân vào câu chuyện truyền cảm hứng về sự vươn lên của con gái một thị trưởng từ một công nhân nhà máy trở thành một người mẹ. Có người nói cô ấy dùng vai diễn để tự chữa lành vết thương lòng, nhưng người hâm mộ biết rằng điện thoại của cô vẫn còn lưu ảnh món thịt kho do mẹ cô nấu, và màn hình khóa là bức ảnh hạnh phúc của hai mẹ con ở Disneyland năm 2017. Đàm Tùng Vận vẫn độc thân, không phải vì cô không muốn yêu, mà vì cô sợ phải chịu đựng nỗi đau mất mát một lần nữa. Bạn bè nói rằng giờ đây cô tránh xa những người lái xe say rượu và chuẩn bị tinh thần cho những cảnh tai nạn xe hơi trên phim trường, nhưng cô không bao giờ đóng vai nạn nhân. Hàng năm vào ngày giỗ mẹ, cô đăng một bức ảnh hoa cúc trắng bên mộ mẹ với dòng chú thích nhớ mẹ. Năm ngoái, sau khi hát tại một sự kiện từ thiện ở Nghi Tân, cô đã tạo hình trái tim bằng tay trước ống kính, đây là dành cho mẹ tôi. Trong sự hối hả và nhộn nhịp của ngành giải trí, Đàm Tùng Vận giống như một đóa lan lặng lẽ. Cô không dùng nỗi đau của mình để thu hút sự chú ý, cũng không dùng việc quyên góp như một chiêu trò. Thay vào đó, cô lặng lẽ thể hiện lòng tốt mà mẹ cô đã dạy, một lòng tốt đầy tinh tế. Giống như nhân vật Phang Wan Chư mà cô ấy thủ vai, cô ấy vượt qua giông bão nhưng luôn hướng về phía mặt trời. Có lẽ đây là lời tri ân ấm áp nhất dành cho mẹ cô. Hãy nhìn xem, con đã trở thành người mà mẹ mong muốn.